Cầu Muội có vẻ rất dũng cảm khi một mình sinh tồn trong rừng, không chỉ thế còn tắm và thư giãn giữa núi rừng, hơn nữa còn dẫn theo chó con để săn tổ của chuột, trực tiếp khiến cho hai con chuột tre trở thành món ngon của cô ấy. Không chỉ thế, cô còn chế biến một nửa chuột tre hầm với thân cây chuối, cùng với một nửa chuột tre nướng với gia vị bí truyền. Tuy nhiên, những điều này vẫn chưa phải là điều mạnh mẽ nhất. Hành động mạnh mẽ nhất chắc chắn là trong rừng, tạo ra cái bẫy kiếm tre hình cung có độ đàn hồi, trực tiếp khiến cho con nhím lớn gần 20 cân đi qua, danh dự trở thành thức ăn của Cầu Muội. Hãy xem con nhím lớn tuyệt hảo sau khi được dọn dẹp sạch sẽ, ngoại hình và chất lượng thịt này thật sự khiến người ta không thể không chảy nước miếng. Trước tiên, hãy để tôi tiết lộ một chút, con nhím lớn này có thể là một người cha, bởi vì Cầu Muội sau này sẽ bắt được hai con nhím con. Còn về số phận của những con nhím con thì sao? Hãy cùng Thái Sinh Tồn theo dõi đến cuối nhé. Sau khi có được con nhím lớn tuyệt phẩm này, Cầu Muội chắc chắn phải tổ chức một bữa tiệc cho dạ dày của mình. Sau khi cắt một chân sau của con nhím ra, cô ấy cắt một số đường trên đó. Hơn nữa, độ sâu của những đường cắt mà Cầu Muội tạo ra không hề nông. Như vậy, sau đó, khi rắc muối và tiêu cùng các gia vị khác lên, trong quá trình ướp và massage, những phần đã khắc sẽ giúp gia vị thấm nhanh hơn khi ướp. Với kích thước như vậy của con nhím, thì gan của nó chắc chắn phải được giữ lại, đặc biệt là bên trong còn có hai quả thận lớn, một bộ thực phẩm bổ thận hoàn hảo. Hơn nữa, dinh dưỡng từ gan nhím và thận nhím thì cực kỳ phong phú. Nếu ở chỗ chúng tôi, điều này là cần thiết, phải làm thành món gan thận xào mới được, phải là vị ớt ngâm mới đủ hương vị. Nhưng Cầu Muội thì điều kiện ở ngoài trời có hạn, vì vậy cô ấy đã cắt gan và thận nhím thành từng miếng nhỏ. Sau đó, cô ấy đã xiên chúng thành vài xiên thịt lớn, chuẩn bị để làm thịt nướng ăn. Sau đó, cô ấy dọn dẹp than, để than củi trở thành nguồn nhiệt chính. Cầu Muội lại kẹp chân nhím lên trên một miếng tre. Cuối cùng, cô ấy đã nướng thịt đùi nhím và xiên gan thận nhím, đặt lên than và nướng với lửa nhỏ, nướng ở vị trí gần nguồn lửa, ở vị trí xa phía trên để xông thịt nhím. Dù sao thì xông thịt cũng cần phải nướng từ từ, còn nướng thịt thì cần nhanh hơn một chút, để nhiệt độ được phân bố đều. Cầu Muội cũng phải thỉnh thoảng lật thịt nướng ở phía dưới cũng đang từ từ, trong quá trình lật trở nên hấp dẫn hơn, tỏa ra mùi thơm của thịt rất nhiều. Trong khoảng thời gian giữa các lần nướng thịt, Cầu Muội cũng không lãng phí, mà là đã lấy ra để thu thập những chiếc gai nhím lớn hơn, bởi vì phần giữa của gai nhím là rỗng, sau khi xử lý chúng một cách sạch sẽ, có thể gắn trực tiếp lên que tre. Hơn nữa, để mũi tên có độ ổn định và chính xác tuyệt vời, Cầu Muội còn gắn lá cây vào đuôi mũi tên, sau khi gắn lông mũi tên làm từ lá vào đầu que tre. Như vậy, một mũi tên mới đã được hoàn thành. Cái gai của nhím rất sắc bén, sát thương của mũi tên sau khi cải tạo đã được nâng cấp lên nhiều cấp độ, có lẽ có thể xuyên thủng thân cây chuối có độ dày bằng đùi. Sau khi xong việc, Cầu Muội thậm chí còn không ăn thịt nướng trước, mà thay vào đó, cô ấy đã cầm lấy cung nỏ, đến bên cạnh cây chuối, thử bắn cung nỏ. Thời gian, trong rừng núi vang lên tiếng biu biu, âm thanh biu liên tục vang lên, cùng với âm thanh của mũi tên, còn có những đường kiếm sắc bén xuyên thẳng vào thân cây chuối. Hãy xem hiệu quả này, nếu bắn trúng con mồi thì chắc chắn sẽ rất đáng sợ. Sau khi thử bắn xong, thịt nướng và xiên nướng cũng sắp chín rồi, Cầu Muội đã hạ lửa xuống khá nhiều. Cô ấy đã lấy quần áo để thay, để chào đón bữa tiệc thịnh soạn này. Cầu Muội quyết định tắm một cái thật đã bằng nước lạnh trước, để bản thân cảm thấy thật mát mẻ, để có thể tận hưởng bữa tiệc thịnh soạn này một cách trọn vẹn. Sau khi tắm xong và thay đồ, thịt nướng lúc này đã đạt đến trạng thái tốt nhất. Cầu Muội liền mang thịt đùi nhím nướng và thận và gan nhím lên ngay, đặt lên những chiếc lá chuối trên bàn. Đừng nhìn thịt đùi nướng có vẻ hơi đen, nhưng bên trong thịt nhím có thể nói là rất mọng nước, mùi thịt thơm ngon vô cùng, thật sự là một mùi hương quyến rũ. Một miếng cắn vào sau đó, trong khoang miệng bùng nổ hương vị thịt đậm đà, thực sự khiến Cầu Muội không thể cưỡng lại. Đừng nói là Cầu Muội, ngay cả chó con bên cạnh cũng mỉm cười khi ăn, quả thực giống như bà lão chui vào chăn, khiến ông cũng phải cười. Chỉ nhìn về phong cảnh thiên nhiên xa xa, vừa ăn món thịt nướng tuyệt hảo trên bàn, Cầu Muội ăn một miếng, rồi lại cho chó con một miếng. Món thịt nướng trên bàn dần dần thu nhỏ lại. Nhìn đến đây tôi không khỏi cảm thán, nếu mỗi ngày đều chậm rãi như vậy, nhịp sống và tận hưởng thì thật tuyệt vời biết bao. Đi làm thêm giờ thật mệt mỏi, đi vào những mối quan hệ phức tạp thật chán. Bản chất của cuộc sống lẽ ra phải là tự do và hạnh phúc, đúng không? Sau một đêm ngon giấc, sáng sớm, Cầu Muội đã dậy, cô chuẩn bị dẫn chó con ra ngoài đi dạo, đồng thời xem bẫy kiếm tre có bất ngờ mới nào không. Mặc dù xác suất này không cao, nhưng cuộc sống mà, luôn cần có một chút kỳ vọng. Hơn nữa, sau khi Cầu Muội chế tạo ra mũi tên mới, cô cũng muốn tìm con mồi để thử kỹ thuật bắn. Thật tiếc là không chỉ không phát hiện được con mồi để thử, mà bẫy kiếm tre cũng hoàn toàn trống rỗng. Sau đó, Cầu Muội dưới sự dẫn dắt của chó con đã đến một khu vực đá khác gần đó, và chó con lúc này cũng đang dừng lại ở một khe đá và hăng hái ngửi mũi, không muốn rời đi. Nhìn vào trong có vẻ như có thứ gì đó đang ở đó. Thấy cảnh này, Cầu Muội vội vàng tiến lên kiểm tra, không ngờ là khe đá lại sâu như vậy, càng không ngờ là bên trong lại có hai con nhím. Sau khi thấy hai con nhím nhỏ, Cầu Muội đã hiểu ra, con nhím lớn hôm qua đã bị cô ta bắt, có thể là cha của hai con nhím nhỏ này, dù không phải cha ruột thì ít nhất cũng là hàng xóm kiểu ông Quang bên cạnh, bắt cha của chúng. Hai con nhím nhỏ trông cũng rất tội nghiệp, vì vậy Cầu Muội chuẩn bị mang chúng đi trước. Tuy nhiên, mặc dù nhím nhỏ, nhưng nửa thân đều có những chiếc gai sắc nhọn, nhưng rất khó để bắt. Vì vậy, Cầu Muội đã tìm rất nhiều đá và gỗ, chuẩn bị bịt kín lối vào hang nhím trước, sau đó trở về lấy dụng cụ bắt lợn rừng, rồi quay lại mang theo hai chú nhím nhỏ này. Sau khi xác định rằng miệng hang đã được bịt kín, nhím nhỏ không thể chạy ra ngoài, hơn nữa còn có chó con đứng bên cạnh canh giữ,
Cầu Muội liền đi thẳng đến chỗ bẫy bằng tre, đã tháo bẫy ra, bởi vì cô ấy muốn sử dụng tre để chế tạo thiết bị bắt lợn. Hiện nay, thịt lợn rừng còn rất nhiều, đủ cho cô ấy ăn. Vì vậy, bẫy bằng tre cũng không còn cần thiết nữa. Sau khi cắt tre thành những thanh rộng 1 cm, Cầu Muội bắt đầu sử dụng chúng để dệt. Đầu tiên là sử dụng phương pháp đan chéo, đan ra một tấm chiếu tre có chiều dài và chiều rộng khoảng 1 mét. Sau đó, cuộn toàn bộ tấm chiếu tre lại ở một bên, hình thành một cái thùng tròn. Bên trong có một không gian khá rộng, một đầu của thùng tròn sẽ trực tiếp thu gọn các thanh tre dài ở cuối lại với nhau và buộc chặt lại là xong. Còn đầu bên kia thì Cầu Muội đã sử dụng phương pháp đóng miệng lồng bắt cá, tạo thành một miệng lồng lớn ở đầu vào và nhỏ ở đầu ra. Toàn bộ lồng bắt lợn bằng tre đã hoàn thành. Sau đó, Cầu Muội trở lại nơi có hang nhím, chó con vẫn đứng bên cạnh một cách ngoan ngoãn nhìn chỗ đó. Cầu Muội đã lần lượt di chuyển các viên đá ở miệng hang đi, rồi đặt ngay công cụ bắt lợn vào miệng hang. Sau đó, cô lại chặt một cây gậy, đuổi những chú nhím nhỏ bên trong hang. Những chú nhím con chưa từng thấy thế giới rộng lớn, dưới cảm giác bị áp lực bởi hai ngọn núi hùng vĩ, ngay lập tức nó đã ngoan ngoãn bước vào trong chiếc lồng tre. Thấy cảnh này, Cầu Muội cũng không vội vàng, cẩn thận lấy chiếc lồng tre ra, lại kéo ngược tất cả các thanh tre ở miệng lồng ra ngoài. Cuối cùng, giống như ở đầu cuối của chiếc lồng bắt lợn, cô buộc chặt miệng lồng lại với nhau. Tiếp theo, cô có thể mang chú nhím nhỏ về trại, đặt ngay lên bàn, để cho chú nhím nhỏ và cha nhím của chúng quên nhau trong không gian, tiễn cha chúng đi đoạn đường cuối cùng. Tất nhiên, chú nhím nhỏ như vậy một là quá nhỏ, hai là thịt của nhím lớn vẫn còn nhiều, dù có muốn ăn thì cũng phải nuôi lớn một chút mới đáng. Vì vậy, Cầu Muội đã đặc biệt ở nơi trú ẩn, dọn dẹp một khu vực và đã chặt không ít tre, chuẩn bị trước để xây dựng một chuồng nho nhỏ. Trước tiên nuôi nó đã rồi nói tiếp, nuôi cho béo rồi hãy ăn. Nhỏ hào lợn không lớn lắm, do đó độ chắc chắn của chuồng lợn không cần quá mạnh, chỉ cần sử dụng những cây tre đã được cắt sẵn để xây dựng. Cầu Muội trước tiên đã làm ở tất cả các mảnh tre, cô ấy đã chặt ra 2 lỗ lớn ở hai đầu, sau đó sử dụng 4 mảnh tre làm nền tảng, đặt vào 4 lỗ đã chồng lên nhau, đánh thẳng 4 cây gỗ xuống làm cột. Cột gỗ thì cần phải đóng sâu vào trong đất, cuối cùng có thể đặt những mảnh tre còn lại, những mảnh tre có lỗ ở đầu mưa, đặt lên trên 4 cột, từ từ thêm vào. Sau đó, Cầu Muội đã sử dụng tổng cộng 48 mảnh tre, đã xây dựng chiều cao của chuồng lên đến 60 cm. Chuồng nhỏ như vậy là đủ cho các con nhím con. Đối với nhím con mà nói, đã đủ cao rồi. Vì vậy, Cầu Muội đã mang lồng bắt nhím đến. Sau khi mở miệng lồng, cô bắt đầu cẩn thận đổ ra bên ngoài hai chú nhím con bên trong. Quá trình này cần phải cẩn thận để tránh nhím con bị thương. Xem đến đây, nếu mọi người yêu thích video này hãy nhấn like và đăng ký kênh, bật chuông thông báo để nhận thêm nhiều video mới đến từ kênh Thái Sinh Tồn nhé. Hai chú nhím con được đổ ra nhìn quanh 4 bức tường tre, trông thật ngơ ngác. Còn Cầu Muội thì kiểm tra một lượt, sau khi xác nhận nhím con an toàn, cô đi lấy một ít khoai môn, sử dụng dao rừng, cô cắt nhỏ toàn bộ miếng khoai môn lớn, rồi ném vào trong chuồng lợn. Cô nghĩ rằng hai chú nhím con đói 2 ngày sẽ ăn nhanh, nhưng có vẻ chúng rất cẩn thận, dù sao thì chúng cũng rất rõ ràng, nhìn thấy người phụ nữ trước mặt này hung dữ như thế nào, trực tiếp nướng cha lợn của chúng, mùi thơm lan tỏa. Cầu Muội cũng không quan tâm nhiều đến vậy, việc thuần hóa động vật hoang dã cần một quá trình, khi đói không chịu nổi, nhím nhỏ tự nhiên sẽ ăn, còn cô ấy hôm nay thì chưa uống một giọt nước nào, lúc này tự nhiên phải nấu một bữa ăn thịnh soạn để an ủi dạ dày của cô và chó con. Lấy 2 bông hoa chuối tươi ngon, cắt thành sợi, còn cần ngâm để loại bỏ vị đắng. Sau đó lại cắt một miếng thịt nhím lớn, cắt thành những lát dày, làm đầy một đĩa lớn, cuối cùng cho vào đống lửa, để lửa lớn xào lên. Sau đó thêm hoa chuối vào cùng nấu. Toàn bộ hoa chuối xào thịt nhím thật sự rất đẹp, đó thật sự là một món ăn đầy đủ hương sắc, khiến Cầu Muội và chó con vui vẻ thưởng thức, ăn mà thật sự ngon miệng. Cuộc sống này trôi qua, thật sự không thể đổi lấy điều gì khác. Vào ban đêm, để ngăn chặn nhím xảy ra sự cố, Cầu Muội còn đặc biệt đi kiểm tra một lượt, nhìn thấy tất cả khoai môn trong chuồng nhím đã bị ăn sạch, tình trạng của hai chú nhím con cũng rất tốt. Lúc này Cầu Muội đã yên tâm, nhanh chóng trở về nơi trú ẩn và ngủ một giấc ngon lành. Chỉ như vậy, 2 ngày trôi qua thật vui vẻ. Lúc này, phần thịt nhím còn lại cũng đã được nướng đến trạng thái tốt nhất, do sự xuất hiện của hai chú nhím nhỏ. Vì vậy, Cầu Muội quyết định kết thúc cuộc sống hoang dã lần này sớm hơn. Trước tiên, mang 2 con nhím nhỏ về nhà đã. Vì vậy, Cầu Muội trước tiên đã tìm vài chiếc lá chuối rộng, bọc thịt nhím lại ngay lập tức. Sau đó, sử dụng lồng bắt lợn để nhét 2 con nhím nhỏ vào trong, để dễ dàng mang chúng về nhà. Sau khi mọi thứ đã được sắp xếp gọn gàng, Cầu Muội đã dùng nước suối để dập tắt đống lửa. Dù sao thì nếu gây ra hỏa hoạn thì chắc chắn sẽ phải ngồi tù lâu dài. Sử dụng thịt nhím và 2 con nhím nhỏ, sau khi dùng cây tre để vác hai bên vai, Cầu Muội giờ đây có thể yên tâm, nhẹ nhàng mang 2 con nhím nhỏ về nhà. Về đến nhà, Cầu Muội lập tức bắt tay vào việc, bắt đầu xây dựng chuồng lợn sang trọng cho nhím. So với chuồng lợn đơn giản trước đây, lần này Cầu Muội trước tiên đã nâng cấp chiều cao đáy chuồng của nhím, tạo ra một chuồng treo. Điều này không chỉ có lợi cho việc thông gió và ngăn ngừa độ ẩm quá nặng trên mặt đất, mà còn thuận tiện cho việc dọn dẹp phân và những thứ khác. Một nâng cấp khác là chuồng mới này có mái che, như vậy sẽ không sợ bị mưa tấn công. Cầu Muội quyết định trở về sớm, cũng có lý do liên quan đến điều này. Còn về phần tường của chuồng thì đương nhiên vẫn sử dụng các mảnh tre để xây dựng, như vậy tốc độ xây dựng sẽ nhanh hơn nhiều. Tổng cộng mất chưa đến 2 giờ, Cầu Muội đã hoàn thành hoàn toàn việc xây dựng chuồng lợn, và hai chú nhím nhỏ cũng hạnh phúc chuyển vào nhà mới. Mặc dù đối với môi trường mới thì rất lạ lẫm, nhưng trước đó đã ăn qua khoai môn mà Cầu Muội cho, 2 con nhím trông có vẻ hoạt bát hơn trước đây. Hơn nữa, lần này Cầu Muội lại mang đến ngô tươi. Ngô mùa này ngọt và mọng nước, đối với những con nhím nhỏ thì đó chắc chắn là món mà chúng không bao giờ có thể ăn được trong ngày thường.
Vì vậy, hai con nhím khi thấy món ngon tuyệt hảo như vậy thì chúng vô cùng vui mừng, ngay lập tức chúng đã phấn khích ăn ngay. Lần này, Cầu Muội cũng yên tâm, cô có thể chuẩn bị bữa tối cho mình và chó con. Bữa tối không có gì bất ngờ xảy ra, tất nhiên là phải tiếp tục ăn thịt nhím tuyệt hảo. Dĩ nhiên, rau của mình thì không thể thiếu. Cầu Muội ngay lập tức làm một nồi thịt nhím xào rau mùi, thật sự là thơm hơn cả thơm. Hãy xem màu sắc của món xào này, thật sự chỉ cần nhìn một cái là đã thấy thèm ăn. Thêm vào đó là cơm dẻo thơm ngọt, với sự kết hợp như vậy, nếu không ăn 3 bát cơm thì thật là không tôn trọng thịt nhím.